Sá sùng có hàm lượng dinh dưỡng cao và còn tạo nên mùi hương đặc trưng cho món phở. Để nấu phở, người bán phở ngày xưa dậy từ 3-4 giờ sáng, cho xương bò, tôm he, sá sùng khô và nồi hầm khoảng 2 tiếng. Khi chất bổ từ con sá sùng tan hết vào nước, thì người làm phở vớt hết bọt đi để cho nước dùng thật trong. Chính cái vị thơm ngọt, giàu axit amin của nước phở này đã ngấm vào miệng lưỡi của bao thế hệ người Hà Nội. Phở là cái món quà sáng ấy, không những của bản thân riêng tôi mà nói chung là với người Hà Nội, ai cũng có một cái sở thích riêng. Tôi cũng chọn cho mình một cái quán phở mà tôi cảm thấy hợp với mình. Tôi là cũng đã từng đi rất nhiều nơi, từ Sài Gòn cho đến tất cả các vùng đồng bằng sông Cửu Long cũng như cái vùng Tây Bắc, thì tôi thấy rằng là không đâu phở có thể ngon bằng và có cái hương vị đặc biệt ở ngay tại Hà Nội. Bởi vì là phở Hà Nội nó có một cái hương vị rất là đặc trưng, cũng là một cái hương vị ví dụ như là quế này, ví dụ như là hồi, như là gừng nướng, hành nướng. Nhưng mà riêng quán phở này thì cái nước dùng của phở rất là dịu, rất là ngọt. Và một điều đặc biệt nữa là ở đây chủ quán đã có cho cả cái hương vị, cái sự vị ngọt của sá sùng. Phở hôm nay đã khác phở xưa nhiều lắm. Vẫn là bánh phở trắng và dẻo, vẫn là thịt bò mềm và tươi, vẫn có màu xanh của những cọng hành, màu đỏ của ớt, vẫn có mùi thơm của thảo quả, nhưng không có sá sùng. Phở đã mất đi cái ngọt thanh, ngọt đậm, mà thay vào đó là cái ngọt của mì chính, của nhiều thành phần hương vị khác, kể cả những hương vị của ẩm thực nước ngoài. Thế nên, mấy ai còn nhớ đến hương vị ngày xưa, bởi họ đã quen dần với cái thiếu, và cái thiếu đó lâu ngày bỗng trở thành quen thuộc. Khi nói về ăn, cố nhà văn Nguyễn Tuân làm cho ta có cảm tưởng đó không chỉ thuần túy là một miếng ngon. Nó còn là một miếng đẹp, miếng tinh thần, khiến ta phải đối xử với nó một cách có văn hóa. Nghĩa là ăn cũng phải theo đúng phép tắc, lễ nghi, kiểu cách. Tức là ông đã cố tình nâng lên tầm quan trọng, thiêng liêng những thứ vốn bị coi là phàm tục, tầm thường. Vậy là bậc thầy văn chương ấy đã coi cái sự ăn cũng như một thú chơi nhàn tản, như muôn vàn các thú khác của người quân tử mà ông đã thuật lại trong tập truyện Vang bóng một thời. Hành trình xuyên thế kỷ của phở đã được các bậc trưởng lão làng phở đúc kết như sau. Giai đoạn đầu những năm 1908-1930 xuất hiện và định hình món phở. Năm 1930 đến 1954, phở phát triển và đạt đến cực thịnh. Giai đoạn từ 1954 đến 2000 ghi nhận một thời kỳ đầy biến động, mang lại cho phở diện mạo đa sắc. Bước sang thế kỷ 21, có thể coi như phở đã chính thức đánh dấu thời kỳ hòa nhập, toàn cầu hóa, công nghiệp hóa phở. Ngày nay, khách hàng là thượng đế, nên người làm phở cũng phải thay đổi cho phù hợp với nhiều đối tượng thực khách. Mỗi hàng phở đều có một bí quyết riêng, làm nên sự thành công của mình. Không những là mùi vị, mà còn cả kiểu cách chế biến với các nguyên liệu khác nhau, không gian thưởng thức cũng khác nhau. Không biết, tương lai vài chục năm nữa, hương vị của phở sẽ thay đổi thế nào? Có còn xứng đáng lưu danh một thương hiệu Việt trong lòng du khách bốn phương? Trước muôn vàn biến thiên của thời cuộc, trước những sự phát triển của xã hội, mọi thứ đều có thể đổi thay. Nhưng dẫu vậy, theo dòng chảy thời gian, những gì tốt đẹp nhất vẫn còn lắng lại cùng con người. Và phở, món ăn quen thuộc và ưa dùng với mỗi chúng ta, cũng sẽ vẫn đồng hành trong cuộc sống. Món đệ nhất quà này dễ ăn ở mọi lúc, mọi nơi, ở mọi thời tiết. Nhưng hơn cả đó là một món ăn hội đủ mọi hương vị thanh tao, mà ai đã từng nếm thử thì dù khó tính đến đâu rồi cũng sẽ thấy ưa thích và lâu dễ thành nghiền. Tôi là người Venezuela. Tôi sang Việt Nam cách đây 1 năm rồi, đang học ở trường xã hội và nhân văn. Em thường xuyên ăn phở. Đây là một trong những món ăn yêu thích của em. Em nghĩ là phở thì rất là ngon, dễ ăn, có một vị đặc trưng
nó thể hiện cái vị của Hà Nội và Việt Nam. Từ khi xuất hiện và cho đến mai sau, chắc chắn phở vẫn chiếm một vị trí quan trọng trong thực đơn của người Hà Nội. Phở vừa là một món ăn bình dân, vừa là món đặc sản của người Hà Nội đối với du khách quốc tế. Nó mang đậm hương vị duyên riêng mà những người con trên đất Hà Thành đã tạo nên, góp phần không nhỏ vào sự nổi tiếng chung của ẩm thực Việt Nam trong lòng bạn bè quốc tế. Ơi kinh thành ngàn năm qua nắng mưa thời gian qua bão giông đàn bom vẫn nhịp rêu phong Hà Nội, vẫn thơm hương từng trang Hà Nội. Đêm mai thăng long đông đô Hà Nội,